Hôm nay là sinh nhật 28 tuổi của Ri. Ri muốn làm một cái gì đó đặc biệt tí xíu, nên là sáng nay Ri ngồi Ri viết ra 28 điều về Ri. Nên là hôm nay Ri sẽ vừa vlog lại và vừa cho các bạn biết 28 điều về Ri nha. Công việc hiện tại của bạn. Những việc hiện tại Ri đang làm khá là tự do, chẳng hạn như là Ri sáng tạo nội dung ở trên YouTube, Insta, TikTok, Facebook, podcast và sau này sẽ là website nữa. Ngoài ra Ri thành lập, quản lý và vận hành một shop văn phòng online. Ở đó bán tất tần tật những cái đồ mà Ri thích, bút mà Ri hay dùng để viết calligraphy các kiểu. Ngoài ra thì có những cái sticker ham học mà Ri vẽ ra để cho các bạn học sinh sử dụng khi đi học. Tình trạng gia đình. Ri có một chồng không con, đã cưới nhau được 3 năm. Chưa có con thôi, chưa phải là không có con nha. Điều đầu tiên mà Ri rất là tự hào đó là mình đã chọn và cố gắng để đạt được một công việc có thể khiến mình tự do về mặt thời gian. Gần đây thì trong họ hàng gia đình Ri có xảy ra chuyện và Ri đã có thể sắp xếp nghỉ từ 2 đến 3 ngày, dành toàn bộ tâm sức của mình cho người thân. Đó là điều mà Ri cảm thấy tự hào nhất. Điều thứ hai mà Ri tự hào đó chính là Ri đã giảm được 10 cân. Đây là Ri trước khi giảm cân này các bạn. Lúc này thì Ri khoảng 65-66 cân gì đó, và Ri đã giảm xuống còn khoảng 56 cân. Sau khi giảm cân thì mình có một cái cảm giác là cái gì mình cũng làm được á. Điều thứ ba mà Ri tự hào là đã có thể tạo ra công ăn việc làm, một bạn phụ gói hàng và một bạn quản lý shop. Điều thứ tư đó là Ri từng viết hoàn thành một quyển tiểu thuyết. Nếu mà các bạn từng đọc truyện trước đây 7, 8, 10 năm và biết đến tên Hidari thì đó chính là Ri. Ri vẫn rất là thích viết truyện tình cảm và hy vọng là có thể viết được những cái cuốn truyện để đời, giống như 2 quyển truyện của 2 idol này của Ri nè. Điều thứ 5 Ri tự hào là có một channel game âm dương sư. Đến bây giờ thì các bạn vẫn còn rất là hay nhắc tới Ri. Giống như có một đợt Ri lên, Ri thấy các bạn nhắc Ri như vậy nè. Trời ơi, Ri không ngờ là Ri ngừng kênh lâu đến vậy mà các bạn vẫn còn nhớ đấy. Rất là tự hào. Điều thứ 6 chính là bộ sưu tập stationery của Ri với rất nhiều loại, rất nhiều máy móc, và đấy là một điểm tự hào khi mình đã trở thành người lớn và mình có thể sử dụng tiền người lớn để đi mua những cái ước mơ tuổi thơ. Điều thứ 7 là có liên quan đến channel Happy Hidari. Ri đã chọn một năm từ ngày mà Ri quyết định làm video daily từ đầu tháng 6 năm ngoái cho tới nay. Ri đã duy trì được cái guồng làm video hầu như mỗi ngày. Lúc đăng thì khoảng tầm 5 đến 6 video một tuần, nhưng mà đã có thể duy trì được một năm. Và nhờ ra content thường xuyên nên là giúp được cho các bạn biết thêm về trang trí sổ, về những cái mẹo học tập, cũng như là nhiều điều hay ở trên TikTok, Facebook, Instagram, YouTube nữa. Các bạn hãy tiếp tục ủng hộ Ri nha. Bây giờ Ri sẽ đi ngủ tầm 15 phút. Tại vì sáng 6 giờ dậy là tới tầm 10 giờ là đuối rồi. Lúc ngủ thì tóc dài á, nên là sẽ hất lên như vậy. Ngủ cái nha. Đi đây về rồi đây. Đi ăn coi. Wow, đã đọt ra. 7 bài học Ri rút ra được ở tuổi 28. Cái này hơi nặng một chút nên Ri để trên nền ăn uống cho nó nhẹ bớt nha. Đầu tiên, tầm quan trọng của việc cân bằng mọi thứ. Học bao nhiêu, chơi bao nhiêu, cho đi, tìm về. Mọi phải trái đúng sai đều mang tính tương đối, và khi nhận ra mình nghiêng về một bên nào thì cần phải điều chỉnh lại. Thứ hai, cảm xúc và suy nghĩ không phải là chúng ta. Khi ta phạm lỗi, đó là do phương pháp ta chọn tệ, chứ không phải là do bản thân ta tệ. Chuyển hướng suy nghĩ giúp mình có thể vượt qua vấp ngã thay vì chìm đắm trong sự tự ti và tự trách. 3. Mình có thể chọn môi trường quanh mình, thậm chí những điều tưởng như rất khó như là chuyển nhà đến gần chỗ làm, chuyển công ty, block một người. Thứ mình tiếp xúc hàng ngày sẽ tạo nên con người mình, và nếu thấy cần thay đổi môi trường, dù khó cách mấy, mình muốn và tìm cách thì vẫn có thể làm được. 4. Cái gì đúng thì làm. Cười chào bạn Thu Ngân, không ăn đồ dầu mỡ, không uống nước ngọt. Có những việc mình khựng lại bởi vì lười biếng, ham ăn, tham lam, sợ nhọc nhằn.
Nhưng tim bảo đúng thì tay cứ làm, chứ chừng nghĩ lại tiếc hoài ráng chịu á. Yeah, món quà đầu tiên của Ri. Này là trợ lý của Ri tặng. Nãy chị để ý cái cây này đúng nhiều luôn, không biết cây này là cây gì. Có cái thiệp lớp lớp. Ê, không có chữ nha, phê bình. Rồi, để khui cái hộp bánh ra. Ồ. Chị nghĩ là nên cắm như vậy. Bao nhiêu độ? Rồi, hát sinh nhật nha. Happy birthday to you. Hát đi. Thank you. Chị lấy trước, chị lấy cái này. Ở dưới nó có bánh quy ở giữa nè. Món quà thứ hai của em đi. Ê, dễ thương quá à. 5. Gặp khó khăn chứng tỏ đang đi đúng đường. Nghe hơi trừu tượng một xíu, nhưng mà tất cả những cái khó mình gặp đều là con đường dẫn tới điều mình muốn. Nếu dễ đi thì mình đã đi sai mất rồi. 6. Nỗi sợ chỉ là điều gian dối. Câu này của anh Wowy. Tất cả những cảm xúc tiêu cực như lo lắng, giận dữ, ganh ghét, vân vân đều khởi nguồn từ một nỗi sợ sâu kín mà mình không dám đối mặt. Trang bị kiến thức và gọi tên cái sợ ra, chỉ vào mặt nó. Ê, nỗi sợ, tao không tin mày. 7. Có thể tự huấn luyện bộ não của mình. Lạc quan, vui vẻ, vị tha, hào phóng, các đức tính tưởng chừng như là tự sinh đều có thể luyện ra được. Không phải luyện để giả vờ, mà thực sự não có thể thay đổi được luôn á. Chỉ là nó cần nhiều kiến thức, thời gian và quyết tâm thôi. Đầu tiên chắc chắn là journaling, bởi vậy nên Ri mới chia sẻ nhiều cho các bạn á. Ri là một người quên trước nhớ sau và rất khó sắp xếp suy nghĩ của mình sao cho nó logic. Thậm chí cho đến khi đi làm, Ri vẫn rất là khó diễn đạt suy nghĩ của mình cho người khác hiểu. Nên việc ghi lại xuống giấy giúp cho Ri sắp xếp suy nghĩ tốt hơn, đưa bộ não của mình đi ra ngoài, và từ đó mình phát triển được bản thân nhiều hơn. Tiếp theo đó là ăn uống khỏe mạnh. Không chỉ riêng việc giảm và giữ cân, mà nó còn giúp Ri là không có bị đau bụng, không có bị những cái khó chịu bình thường trong người, cũng như là trên mặt cũng không có nhiều mụn nữa. Thì những cái đó là cái hình thành nên cái niềm vui của mình mỗi ngày. Nên mặc dù là Ri rất thích ăn những cái đồ ngọt, đồ có hại, đồ chiên xào không tốt cho sức khỏe, nhưng mà cũng cố gắng hạn chế hết mức có thể và ăn những cái gì tốt cho mình. Tập thể thao, mặc dù là Ri không hề thích một tí xíu nào đâu, nhưng mà biết là nó bổ sung dopamine cho sức khỏe tinh thần của mình tốt, nên là khó chịu vẫn phải tập. Sử dụng đồng hồ bấm giờ, hay còn gọi là phương pháp Pomodoro, làm 25 phút nghỉ 5 phút. Ri cực kỳ dễ mất tập trung luôn, nên là có cái đồng hồ đó làm việc mới hiệu quả được. Đồng thời thì hay challenge chính mình làm mọi thứ nhanh hơn hồi trước. Mỗi lần mà Ri làm lâu thiệt lâu, xong mà Ri nhìn lên mới có 15 phút là Ri thích lắm. Tránh tiêu thụ thông tin thụ động. Có những lúc mà mình chưa biết cái gì tiếp theo á, mình tự động mình mở Facebook, TikTok rồi YouTube lên, xong rồi mình lướt trong một cách vô thức. Thì Ri luôn cố gắng tránh cái chuyện đó. Mình ngồi mình coi là bởi vì mình chọn coi. Còn mà người ta đưa đến cho mình thì càng ngày mình sẽ không chủ động được những cái suy nghĩ và những cái tìm hiểu của mình nữa. Nên đó là một cái thói quen đã thay đổi Ri rất là nhiều luôn về mặt tư duy. Một thói quen rất tốt cho sức khỏe tinh thần đó là tập gọi tên cảm xúc và làm quen với cái cảm xúc đó. Giận, lo lắng, hoảng loạn thì mình gọi tên nó theo đúng những cái gì mà tâm lý học gọi. Mình biết được cái lý do và mình ngồi xuống và chấp nhận nó. Tập chẩn đoán những cái dấu hiệu mà sức khỏe tinh thần của mình nó không tốt để mình biết đường mình chăm sóc cho nó chứ. Cuối cùng là một thói quen buổi sáng tốt. Buổi sáng thì không cần thiết phải dậy quá sớm, nhưng mà sau đó thì Ri sẽ không bấm điện thoại. Ri sẽ tìm một cái điều mới mẻ hay ho để mình học hoặc là mình làm. Và nhờ một cái buổi sáng như vậy nên là cả một ngày của Ri có cảm giác nó rất là dài, từ buổi sáng đến buổi tối nữa, nó cách nhau siêu xa luôn. Không còn cái cảm giác là nhắm mắt mở mắt một cái là hết ngày nữa. Các bạn có thấy là một YouTuber muốn có những cái thước video chỉnh chu, mua một chiếc máy ảnh tốt để làm video là giàu không? Hoặc là các bạn có thấy một reviewer mua nhiều sản phẩm về để review cho người xem của mình xem là giàu không? Hoặc là họa sĩ mua rất là nhiều màu vẽ, màu tốt có,
màu hẹn học sinh có để trải nghiệm và tăng thêm kinh nghiệm của bản thân là giàu không? Vậy thì cá nhân Ri, khi mà Ri mua rất là nhiều bút cũng như là màu, dụng cụ, stationery các kiểu nhiều đến như vậy, một phần đúng là do sở thích cá nhân, nhưng mà phần nhiều là do công việc. Việc của Ri là các bạn cũng biết, đó là Ri chia sẻ kinh nghiệm của mình về làm journal cũng như là tất tần tật những kiến thức về stationery. Và bởi vì Ri biết ở ngoài kia có rất nhiều bạn không có điều kiện mua nhiều loại bút, trải nghiệm nhiều loại sổ giấy, dụng cụ các kiểu, nhưng Ri có thể, nên là Ri đồng ý invest cho cái khoản đó để mình có thể có thêm kinh nghiệm, trau dồi kiến thức thêm cho mình, để có thể chia sẻ cho các bạn, để các bạn có thể lựa chọn hợp lý. Và đồng thời thì Ri cũng có shop văn phòng phẩm, và việc mà Ri trải nghiệm nhiều các sản phẩm sẽ giúp cho Ri có thể lựa chọn được những cái món nào tốt nhất, giá tiền ok nhất cho các bạn đến shop của mình. Không có đâu các bạn ơi, đây chính là sản phẩm mà Ri thiết kế 5 năm về trước. Hồi mới đi làm còn bị con bé đồng nghiệp chê thiết kế xấu nữa cơ, nên tất cả đều có thể học và học được nha. Ri không phải là người kỹ tính bẩm sinh, thậm chí là não cá vàng luôn, và từng bị comment là rất là hời hợt, không chú ý tới những cái tiểu tiết. Nhưng mà cải thiện được theo thời gian, làm được hết nha các bạn, hãy có niềm tin lên. Mặc dù là Ri đã lên rất nhiều content có chồng Ri trong đó rồi, nhưng mà mỗi lần nghe thấy có chồng các bạn đều kiểu hết hồn á. Thậm chí là Ri chắc chắn là khi mà Ri đăng lên video là Ri 28 tuổi này rồi thì vẫn tiếp tục có các bạn hết hồn. Thì Ri nghĩ là Ri trông trẻ hơn tuổi, nói chuyện cũng như là cái vibe của mình thì nó trẻ hơn những người bằng tuổi của mình. Và đó là điều mà Ri dùng mọi giá để Ri bảo vệ sở thích cá nhân của mình, những cái điều mà mình hay làm. Đọc ngôn tình, đọc manga, đọc anime, các kiểu Ri đều bảo vệ những cái sở thích đó. Và Ri hy vọng đó có thể trở thành một cái nguồn cảm hứng cho các bạn có thể giữ được cái sở thích, những điều làm cho mình vui, dù có trưởng thành, có đi làm, có bước vào đời như thế nào đi chăng nữa. Mỗi lần mà Ri mê cái gì thì Ri khá là geek á. Kiểu Ri sẽ tìm hiểu tất tần tật từ trên xuống dưới, mò hết tất cả mọi thứ. Và khi mà Ri thích làm sổ cũng vậy, thì Ri xem rất là nhiều cái mẫu sổ luôn, và chỉ xem những người làm đẹp, và cái tiêu chuẩn nó càng ngày nó càng nâng cao lên. Và Ri cũng muốn mình làm được như vậy. Ri nghĩ là do cái chuẩn trong đầu Ri nó cao, chứ không phải là do là mình có chủ nghĩa cầu toàn. Không có cái tiêu chuẩn nào gọi là hoàn hảo hết. Nhà văn thì lúc đầu Ri có nói rồi ha, nhưng mà cô giáo thì Ri nghĩ là con nhà nòi, tại vì ba mẹ Ri cũng đều là giáo viên, ba mẹ Ri dạy toán ở cấp 3 nên Ri rất là sợ toán. Ri có đọc và nghiên cứu khá là nhiều về việc tự học cũng như là các phương pháp giáo dục, nên là Ri hy vọng là những cái content mà Ri đem đến cho các bạn sẽ giúp cho các bạn dễ hiểu và học được những điều mới. Các bạn hãy nói cho chồng Ri biết đi. Mỗi lần mà Ri nói Ri hát hay là chồng Ri không có tin. Thực ra trong nhà chồng Ri mới là người hát hay các bạn ơi. Chốt lại ngày sinh nhật bằng bữa tối với chồng Ri nè. Lúc này thì đã gần 9 giờ rồi, tại vì Ri cố gắng edit cái video này cho kịp post đúng ngày á, mà cuối cùng thì vẫn không kịp. Chồng Ri đi làm về thì cũng tranh thủ đi tập thể dục luôn, nên là hai vợ chồng tới giờ đó mới đi ăn. Rồi bây giờ Ri sẽ cho các bạn coi quà chồng Ri tặng cho Ri nha. Ta-da! Một cái đèn hoàng hôn, một quả cầu tuyết, với lại rất là nhiều mèo luôn. Trời ơi, đi bày cái đống mèo ra mà nhìn cười hoài luôn trời. Còn cái đằng sau này là hộp cơm cháy, tại vì chồng Ri đi tìm chỗ cửa hàng bán văn phòng phẩm á, nhưng mà tới nơi cái chỗ đó dẹp và nó chuyển thành một chỗ bán cơm cháy. Xong cái chồng Ri cũng mua luôn. Ri hy vọng là chiếc vlog Kim giới thiệu bản thân này đã có thể giúp các bạn hiểu hơn về những suy nghĩ của Ri, cũng như là kết nối với Ri nhiều hơn. Bình thường thì Ri không có dám gọi là chia sẻ về cá nhân nhiều. Ri nghĩ là sẽ không có gì hữu ích cho các bạn hết. Nhưng mà hôm trước Ri đọc những cái điều mà các bạn viết ở trong cái khảo sát 400.000 người theo dõi, thì phát hiện là các bạn muốn Ri chia sẻ về đời sống nhiều hơn. Và Ri cũng rất là muốn kết nối với các bạn nhiều hơn, những người mà đã ủng hộ Ri suốt khoảng thời gian qua. Nên là Ri sẽ cố gắng làm những content trò chuyện và kết nối với các bạn như thế này nhiều hơn ha. Cảm ơn tất cả các bạn đã gửi lời chúc sinh nhật đến Ri và đã theo dõi Ri, ủng hộ Ri trong suốt thời gian vừa qua cũng như là trong tương lai.
Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye.